Tommy ơi, nay đi đâu nè Tommy? Đi chơi ở chỗ ông. Chơi gì nữa? Sợ ông quá chừng luôn. Xin chào mọi người. Hôm nay chúng ta đi tham quan một di tích lịch sử vô cùng kỳ quặc và chỉ có ở miền Nam, Việt Nam nhé. Mọi người hãy đăng ký kênh, subscribe để ủng hộ mình với nhé. Xin cảm ơn. Đạo Dừa là một tôn giáo do ông Nguyễn Thành Nam năm 1910 đến năm 1990 sáng lập tại Bến Tre, miền Nam Việt Nam. Là một trong nhiều tôn giáo tồn tại ở miền Nam trước 1975, Đạo Dừa chủ trương hòa đồng tôn giáo, tổng hợp nhiều tôn giáo, đặc biệt là Phật giáo, Kitô giáo. Đạo Dừa hiện không được chính phủ Việt Nam công nhận là một tôn giáo. Nguyễn Thành Nam sinh ngày 25 tháng 12 năm Kỷ Dậu 1910 tại làng Phước Thạnh, Tổng An Hòa, quận Trúc Giang, tỉnh Kiến Hòa, nay là huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre. Ông là con của một gia đình giàu có. Cha tên Nguyễn Thành Trúc, làm chánh tổng từ năm 1940 đến năm 1944 và mẹ là bà Lê Thị Sen. À, mình ghé chỗ trại ong uống trà xíu, khát quá. Rồi mình sẽ kể tiếp nhé. Đây là cách pha trà phấn hoa mật ong của dân địa phương. Thơm mà con ong nó hút mật là nó sẽ xe bằng hai cái môn sau đó, cả nhà thì nó mang vào cổ. Người ta cũng làm vậy. Thì cái phấn hoa này cái công dụng nó làm mát gan, giải độc gan với lại dưỡng ngon, nhất là người lớn mất ngủ thì con uống mỗi ngày để nó ngủ. Với lại cái này á, em bé mà biết ăn á thì nó uống nó chút thích hơn. Cả nhà mình thấy đều lên mình dùng nha. Con ngồi lên gà dưới giờ mà con còn lắc lắc. Con lắc lắc thôi con. Còn đây là nơi phục vụ đờn ca tài tử với những cô áo dài tha thướt. Tommy ơi, nay đi đâu nè Tommy? Đi chơi ở chỗ ông. Chơi gì nữa? Sợ ông quá chừng luôn. Có bị ong chích không? May là nó không chích á. Chứ hồi là nó chích cho mặt nó thành mụn luôn rồi. Hồi nãy con đang uống gì? Còn đây là chuyến hành trình trải nghiệm cùng với xe ngựa của dân địa phương. Mình tiếp tục câu chuyện về ông Đạo Dừa nhé. Năm 1928, ông sang Pháp du học tại Rouen. Năm 1935, ông tốt nghiệp kỹ sư hóa học và về nước. Năm 1935, ông cưới bà Lộ Thị Nga và sinh ra một người con gái tên là Nguyễn Thị Khiêm, sau này cưới thêm 8 bà vợ nữa nên sau này nơi hành đạo của ông có 9 con rồng cái tượng trưng cho 9 bà vợ. Tu theo luật đầu đà, ông ngồi tại bệ đá trước cột phướn chùa suốt 3 năm, đêm ngày tịnh khẩu, chịu đựng gió sương, thân hình chỉ còn da bọc xương. Năm 1948, ông trở về Định Tường, nay là Tiền Giang, ngồi tựa mé sông trên cầu Bắc, hành đạo mặc kẻ qua người lại. Tấm đá cẩm thạch ghi vắn tắt lai lịch ông Đạo Dừa và người giúp ông xây dựng nơi hành đạo được gắn trên đỉnh. Năm 1950, ông trở lại xã Phước Thạnh dựng đài bát quái cao 14 thước, đêm lên ngồi hành đạo trên đài, choàng một manh áo, chịu đựng mưa nắng. Cuộc sống tu hành đơn sơ, đạm bạc, thức ăn chỉ là trái cây, chủ yếu là dừa nên mới có biệt danh là ông Đạo Dừa. Mỗi năm ông chỉ tắm một lần vào ngày Phật đàn. Năm 1958, ông gửi thư phản đối Tổng thống Ngô Đình Diệm về một chính sách nên bị bắt giam, sau được thả ra. Năm 1963, ông Nguyễn Thành Nam đến Cồn Phụng thuộc xã Tân Thạch, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre xây dựng chùa Nam Quốc Phật và tại đây ông lập ra Đạo Dừa.
Ông đặt mua một xà lan lớn có sức chứa hàng trăm tấn, thiết kế làm 3 tầng đưa về neo đậu bên một khu đất, trên đó xây dựng một số tháp, đài, nhà khách, vườn hoa. Ông tự xưng là quyền thiên nhân lãnh đạo thích hòa bình, tuyên bố theo cả 3 tôn giáo là Nho, Phật, Lão. Đạo của ông không cần tụng kinh, gõ mõ mà chỉ cần ngồi thiền và ăn chay, tưởng niệm và khuyến khích người đời sống tôn trọng lễ nghĩa và yêu thương nhau, cư xử hòa mục với nhau. Về thực phẩm, đạo dừa khuyên nên ăn dừa và uống nước dừa. Ông thử nghiệm hòa đồng dân tộc bằng cách nuôi chuột và mèo sống chung với nhau trong một lồng. Qua hình ảnh này, ông chứng minh là hai kẻ đối nghịch vẫn có thể sống chung hòa bình và mong muốn Việt Nam sẽ không còn chiến tranh. Năm 1967, ông có nhờ báo chí tuyên truyền đạo của mình và vận động ra tranh cử Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa. Dịp này, có một tín đồ tặng ông một cặp ngà voi, mỗi chiếc dài 1,8 m, nặng 45 kg, có đường kính 0,5 m. Này, cặp ngà voi này được công nhận là cặp ngà voi lớn nhất Việt Nam, hiện đang được trưng bày ở phòng khách Tỉnh ủy, Đảng Cộng sản Việt Nam tại Bến Tre. Trong số tín đồ đạo dừa có con trai của nhà văn Mỹ John Steinbeck. Sau năm 1975, đạo dừa bị cấm, tài sản bị nhà nước trưng dụng. Ông tìm cách vượt biên nhưng không thành và bị đưa đi học tập cải tạo. Sau khi được tự do, thấy đệ tử bá tánh đến thăm ngày càng đông, ông đạo dừa bắt đầu hoạt động trở lại như trước. Nơi ở của ông biến thành nơi tu đạo, cũng thờ tượng Phật Chúa gọi là hòa đồng tôn giáo, mua ghe làm thuyền Bát Nhã và thỉnh thoảng xuống ghe tu. Ban đầu ông đạo dừa trích ra một phần tiền cúng dường của tín đồ để tu sửa cầu đường ở hai xã Phú An Hòa và An Phước, và đòi chính quyền địa phương cho đặt tên đường mang tên ông là đường đạo dừa Nguyễn Thành Nam. Chính quyền không đồng ý, chỉ cấp bằng khen hộ Nguyễn Thành Nam có thiện chí đóng góp xây dựng nông thôn ở quê nhà. Theo Công an Việt Nam, ông đạo dừa còn thành lập đài phát thanh từ trên ghe nơi ông cư trú, mục đích là truyền bá nội dung đạo bất tạo con do ông sáng chế. Theo một người từng được ông phân công tuyển lựa tín đồ theo đạo bất tạo con. Hành đạo này là nam nữ trần truồng ở chung với cậu hai, tức Nguyễn Thành Nam, ai phạm tội giao cấu bị phạt 10 năm tù hoặc tử hình. Bị quần chúng tố giác, chính quyền địa phương nhiều lần kiểm tra nhắc nhở, phạt hành chính nên năm 1989. Hai Nam thay thế tên gọi đạo bất tạo con thành đạo gia đình chung sống, nhưng hình thức chẳng có gì khác trong khi hoạt động lại rầm rộ hơn. Theo Công an Việt Nam, từ tháng 5 đến tháng 8 năm 1989, Công an huyện Châu Thành đã 6 lần kiểm tra nơi tụ tập sinh hoạt như thời nguyên thủy của hai Nam. Phát hiện trên 100 thanh niên nam nữ đến từ các tỉnh, thành không đăng ký tạm trú. Năm 1990, Nguyễn Thành Nam bất ngờ rời khỏi địa phương cùng một số tín đồ đến thành phố Hồ Chí Minh gây ra nhiều vụ gây rối an ninh trật tự. Bị Công an thành phố Hồ Chí Minh trục xuất khỏi địa phận, Công an tỉnh Bến Tre đưa về lại địa phương nhưng ông không chấp hành mà đến cư trú bất hợp pháp ở thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang. Chiều 12 tháng 5 năm 1990, khi Công an tỉnh Bến Tre phối hợp Công an Tiền Giang thực hiện lệnh bắt tín đồ của ông chống trả buộc công an phải huy động lực lượng hỗ trợ. Một số tín đồ trung thành tỏ ra quá khích có hành vi chống đối công an. Trong lúc hai bên xô xát, ông ngã chấn thương đầu, được đưa đi bệnh viện cấp cứu. Đến khi chuyển về trại tạm giam Công an tỉnh Bến Tre thì ông từ chối không cho nhân viên y tế chăm sóc và cự tuyệt thuốc men dẫn đến kiệt sức. Và ông đã từ trần vào chiều 13 tháng 5 năm 1990, thọ 81 tuổi, thi thể được đưa về quê an táng. Hiện nay tại Cồn Phụng còn nhiều di tích đạo dừa trên diện tích chừng 1.500 m², hiện được cố gắng bảo tồn nguyên trạng những gì còn lại từ các hạng mục kiến trúc được xây dựng từ thời trước, bao gồm sân 9 con rồng, tháp Hòa Bình, Cửu Trùng Đài. Một khu được sửa thành nơi điều dưỡng và du lịch. Còn chiếc xà lan lớn làm nơi hành đạo cũ được đưa về làm nhà hàng nổi trên sông Bến Tre. Còn đây là con rạch ở Cồn Thới Sơn, với hai bên được trồng dừa nước khá dày đặc. Từ nơi đi xuồng Ba Lá đến nơi làm kẹo dừa cũng tầm hơn 2 cây số đường sông. Câu chuyện chở 1 triệu đồng đi ứng cử Tổng thống.
Sáng ngày 1 tháng 8 năm 1971, một toán Giang Cảnh là đơn vị thuộc quân đội Sài Gòn, phụ trách an ninh đường sông trong lúc chốt chặn tại ngã ba sông Tiền và kênh Chợ Gạo, đã tiến hành kiểm tra một chiếc ghe giăng đầy những lá cờ đuôi nheo ngũ sắc. Trên mui ghe có tấm biểu ngữ nền vàng chữ đỏ Tôn giáo Hòa Đồng ứng cử tổng thống. Trước mũi ghe, một người đàn ông tuổi trạc 40, mặt mũi quắt queo, đầu trọc nhưng phần tóc sau ót lại được để dài rồi vấn thành một vòng ngang trán. Ông ta ở trần, mình khoác tấm vải màu vàng, có dây thắt ngang lưng và kèm theo là một chiếc chìa khóa to đùng, ngồi xếp bằng, hai tay chắp trước ngực. Sau lưng ông có 6-7 người khác, quần áo nâu, tóc búi tó củ hành, đầu bịt khăn, đứng thành hai hàng như thể đang hộ giá ông áo vàng kia. Khi toán Giang Cảnh lên ghe kiểm soát giấy tờ, mới hay người khoác tấm vải màu vàng là Đạo Dừa, Nguyễn Thành Nam, từ Cồn Phụng, xã Phước Thạnh, quận Trúc Giang, tỉnh Kiến Hòa. Nay là xã Tân Thạch, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, lên Sài Gòn để vào tối cao Pháp viện nộp 1 triệu đồng tiền ký quỹ ứng cử tổng thống, sẽ diễn ra vào giữa tháng 9 năm 1971. Một lượng vàng lúc ấy giá khoảng 7.000 đồng. Tính ra giá vàng so với thời giờ thì rẻ bèo các bạn nhỉ. Lục soát ghe, toán Giang Cảnh phát hiện hàng chục chiếc cần xé, chiếc nào chiếc nấy đựng đầy những đồng tiền kim loại. Sau này khi kiểm đếm thì đúng là ghe chở theo 1 triệu đồng thật, nhưng mà toàn loại bạc các 1 đồng. Trước sự việc kỳ lạ ấy, nhất là phần lớn những người trên ghe đều ở trong độ tuổi phải đi lính nhưng không ai có giấy hoãn dịch. Toán Giang Cảnh liền áp tải chiếc ghe về Bộ Chỉ huy Giang đoàn 81 đóng tại Mỹ Tho. Sau khi Bộ phận An ninh Quân đội Sài Gòn đến thẩm tra, họ kết luận Nguyễn Thành Nam bị bệnh tâm thần vì ông khẳng định nếu trở thành tổng thống, 1 tuần sau Việt Nam sẽ có hòa bình. Lúc viên sĩ quan an ninh quân đội phụ trách thẩm vấn ông, hỏi bằng cách nào để có hòa bình trong 1 tuần thì ông, Đạo Dừa, điềm nhiên trả lời: tôi sẽ mời mấy anh em ngoài Bắc vô, giao chính quyền cho họ là xong. Hỏi ông làm sao có đủ 40 chữ ký ủng hộ của dân biểu hoặc nghị sĩ quốc hội và 100 chữ ký ủng hộ của các nghị viên hội đồng tỉnh để ra ứng cử tổng thống theo luật định thì ông cười: tôi nói là họ nghe tôi hết. Và cái kết là, cuối cùng, chính quyền Sài Gòn ra quyết định tịch thu 1 triệu đồng rồi đuổi ông, Đạo Dừa, về lại địa phương. Còn những người trên ghe bị liệt vào tội trốn quân dịch bị đưa lên Sài Gòn, vào trung tâm huấn luyện Quang Trung, đi lính. Đây chính là sân rồng mà ông Đạo Dừa dùng để thuyết giảng cho tín đồ của mình. 9 con rồng tượng trưng cho ông và các bà vợ của ông ta. Còn đây là lầu đài, nó được dùng để ông Đạo Dừa ngồi thiền và thuyết giảng. Chỗ đi lên và đi xuống khá hẹp nên rất khó khăn. Từ sân rồng, các tín đồ có thể nhìn lên trên là sẽ thấy được ông Đạo Dừa phía trên. Ngày nay nó đã được trùng tu và bảo dưỡng dùng để tham quan. Còn đây là trò chơi dân gian mạo hiểm nhẹ tại khu du lịch của di tích Đạo Dừa. Video của mình đến đây là sắp hết rồi. Hãy like và đăng ký kênh, subscribe để xem video tiếp theo của mình nha. Xin cảm ơn.